nghe tiếng gọi của Thế Tôn từ khi mới bắt đầu biết thở. Con đã duỗi dong vạn nẻo đời hiểm trở, đã từng đau khắc khoải với trăm thương ngàn nhớ. Trên bước đường hành hương, con đã đi tìm Thế Tôn trong tận cùng hoang dã, ngoài mênh mông biển lạ, trên tuyệt mù cao sơn. Con đã từng nằm chết quạnh hiu trên cánh sa mạc già. Con đã từng cố giấu lại vào tim những dòng lệ đá. Con đã từng mơ uống những giọt sương lấp lánh hành tinh xa. Con đã từng ghi dấu chân trên non bồng diễm ảo. Con đã từng cất tiếng kêu gào dưới địa ngục A Tỳ mòn mỏi hư hao. Bởi vì con đói lạnh, bởi vì con khát khao, bởi vì con muốn tìm được cho ra bóng hình ai muôn đời tuyệt hảo. Con biết nằm trong trái tim con là niềm tin diệu kỳ, thâm sâu và uyên áo, là Thế Tôn có mặt đó. Dù con chưa biết đích xác Thế Tôn đâu, con linh cảm rằng từ muôn kiếp xa xưa, Thế Tôn với con đã từng là một, rằng khoảng cách giữa hai ta không thể dài hơn quá một nhịp tâm đầu. Chiều hôm qua bước đi một mình, con thấy lá thu rơi đầy lối cũ và vầng trăng treo trước ngõ đã xuất hiện bất thần như bóng hình người cũ. Rồi tinh đầu xôn xao báo tin là Thế Tôn đã có mặt nơi này. Suốt đêm qua trời giáng mưa cam lộ, chớp lòe qua cửa sổ, trở lên cơn bão tố, đất trời như giận dữ. Nhưng cuối cùng trong con, mưa cũng tạnh, mây cũng tan. Nhìn ra cửa sổ, con thấy vầng trăng khuya đã hiện, và đất trời đã thực sự bình an. Tự soi mình trong gương nguyệt, con thấy con, và con bỗng thấy Thế Tôn. Cười, ô hay, vầng trăng thảnh thơi vừa trả lại cho con tất cả những gì con ngỡ rằng đã mất. Từ khoảnh khắc ấy, từ giây phút miên mật, con thấy không có gì đã qua, không có gì cần hồi phục. Bông hoa nào, hạt sỏi nào, ngọn lá nào cũng nhìn con, nhận mặt. Nhìn đâu, con cũng thấy nụ cười Thế Tôn, nụ cười của không sinh không diệt, đã nhận được tự gương Nga. Con đã nhìn thấy Thế Tôn. Thế Tôn ngồi đó vững như núi Tu Di, bình an như hơi thở. Thế Tôn ngồi đó như chưa bao giờ từng vắng mặt, như chưa bao giờ trên thế gian đã từng có cơn bão lửa. Thế Tôn ngồi đó yên lặng và thảnh thơi. Tìm ra Thế Tôn, con đã tìm ra con. Nước mắt con không cầm nổi, con ngồi đó im lặng. Trời xanh sao, núi tuyết in nền trời và nắng reo phơi phới. Thế Tôn là tình yêu đầu, Thế Tôn là tình yêu tinh khôi, nghĩa là sẽ không bao giờ sẽ cần tình yêu cuối. Người là dòng sông tâm linh, tuy đã từng trải qua hàng triệu kiếp luân hồi, nhưng luôn luôn còn mới. Con đã đi tìm Thế Tôn từ hồi còn ấu thơ. Con đã nghe tiếng gọi của Thế Tôn từ khi mới bắt đầu biết thở. Thế Tôn là bình an, Thế Tôn là vững chãi, Thế Tôn là thảnh thơi, người là Bụt Như Lai. Con nguyện một lòng nuôi dưỡng chất liệu thảnh thơi, chất liệu vững chãi và truyền đạt tới mọi loài hôm nay và ngày mai.